Nam mô Sư Thích Mâu Ni Phật. Nam mô Sư Thích Mâu Ni Phật. Nam mô Sư Thích Mâu Ni Phật. Please have a seat. So, as always, I'll be, reading. I prepared the Dharma talk in advance, and I'll be reading, and then Nhật Kwok, my translator, will do the Vietnamese. We know this isn't the most exciting way to do a Dharma talk, but this way everyone can understand and everything's very clear. So thank you for coming. And so this week, I'm picking up where I left off with the 6 perfections last time in a talk on the Sutra of Innumerable Meanings. And last time I talked about the first of the 6 perfections, generosity. The remaining 5 are morality, patience, diligence, concentration, and wisdom. As I said last time, although we should be mindful of all 6 of the perfections, it said that we actually perfect one at a time. First generosity, then morality, and so on. Tuần này, thầy sẽ tiếp tục giảng về lục độ ba la mật, tức là lục độ ba la mật. Trong bộ kinh Vô Lượng Nghĩa của kỳ trước, lần trước thầy đã nói về hạnh bố thí, 5 hạnh khác là trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định và trí tuệ. Như thầy đã giảng lần trước, mặc dù chúng ta phải lưu ý tất cả 6 hạnh hoàn hảo này, có nghĩa là trên thực tế chúng ta hoàn thiện từng hạnh một. Trước hết là bố thí, rồi nhẫn nhục, và cứ thế là trí tuệ. Morality in Buddhism is about restraint, particularly from unwholesome actions of speech and body. But the mind is the master, and the speech and the body its servants. So the key to moral behavior is seeing the stress that arises in the mind from behavior that harms ourselves and others, and reforming our thoughts, speech, and actions accordingly. If you tell a lie and you look closely, you feel stress. Someone who steals is constantly looking over their shoulders, worried about getting caught. Then there is the harm that comes to others through our actions. Despite all she went through, Anne Frank, the Jewish girl who hid in an attic during World War II until she and her family were caught and sent to concentration camps where they died, said that she believed at heart, people are basically good. Good people do not like causing others pain. By being mindful of our thoughts, speech, and actions, we can avoid causing a great deal of suffering for others. So avoid gossip and harsh speech. Speak the truth and be kind and supportive of others. Simple choices like this will allow us to avoid a great deal of suffering and will help us avoid harming others. Giữ giới trong Phật giáo nó là sự giữ gìn, đặc biệt là tránh những hành vi phát hiện trong lời nói và hành động. Nhưng tâm ý là chủ, lời nói và hành động là kẻ tùy thuận. Vì thế, chìa khóa để giữ sự giữ giới chính là nhận thấy được sự căng thẳng phát sinh từ tâm ý, đưa ra hành vi gây hại cho bản thân mình và cho người khác. Từ đó cải thiện sự suy nghĩ, lời nói và hành động của mình. Nếu bạn nói dối, thì khi mà xét kỹ, bạn cảm thấy rất là lo sợ, căng thẳng. Một người nào mà ăn cắp thì tức khắc nhìn quanh quất vì lo sợ người khác. Cho nên có những điều thiệt hại cho người khác gây ra bởi hành động của chúng ta. Mặc dù đã trải qua một khổ ải trong thời kỳ chiến, cô Anne Frank, một cô bé người Do Thái trong Thế chiến thứ 2 đã trốn một cái cassette ở dưới mái nhà, cho đến khi cô và gia đình cô bị bắt và đưa đến trại tập trung. Sau đó họ đã chết. Cô đã nói rằng cô tin rằng tâm hồn của con người trên căn bản là thiện lành. Người tốt không muốn làm cho người khác bị đau đớn bằng sự kiểm soát tư tưởng, lời nói và hành động của mình. Chúng ta có thể tránh gây ra nhiều khổ đau cho người khác. Vì vậy, tránh ngồi lê đôi mắt và tránh những lời nói khắc nghiệt. Cây chua, hãy nói lời chân thật, hòa nhã và an ủi người khác. Những hành vi đi đơn giản này sẽ làm cho chúng ta tránh được rất nhiều đau khổ và sẽ giúp cho chúng ta tránh làm tổn hại cho người khác. Patience is the antidote to anger. I don't need to tell anyone listening to this talk about the suffering of anger.
We've all felt it. The feeling of anger itself is suffering, right? On top of that, when we're angry, we say things that hurt others and sometimes ruin relationships. In fact, it's said that one instant of anger can destroy tons of merit. With patience, we don't react when others try to harm us. We remember that other people say and do harmful things out of their own ignorance and suffering, and we feel compassion for them. We respond calmly and with kindness, and in the process we avoid making a bad situation worse. Patience is like water to the fire of anger. Nhẫn nhục là phương thuốc đối trị lại với sự nóng giận. Thầy thấy không cần phải nói với những ai đang nghe bài pháp ngày hôm nay về nỗi khổ sở của sự tức giận. Tất cả chúng ta đều cảm nhận được nó. Cảm giác tức giận từ nó là sự đau khổ, có đúng không? Hơn thế nữa, khi chúng ta nóng giận, chúng ta nói những lời làm tổn thương người khác và đôi khi làm hỏng mối quan hệ thân thiết với nhau. Trong thực tế, người ta cho rằng một phút sân hận là cháy cả cái rừng công đức. Với sự kiên nhẫn, chúng ta không phản ứng lại khi có người đang cố hại mình. Nên nhớ rằng người khác nói và làm những điều tai hại, tổn thương là vì họ thiếu ý thức về sự đau khổ của chính họ. Do đó chúng ta cảm thấy thương hại cho họ. Chúng ta đối lại bằng sự bình tĩnh, bình thản và với sự khoan hòa, thì trong tiến trình đó chúng ta đã tránh đi làm cho tình trạng trở nên tồi tệ hơn. Sự kiên nhẫn như là nước lạnh đối với ngọn lửa nóng giận đang cháy. Here I'd like to say something important about karma. In a psychology class a number of years ago, the professor, who was not Buddhist, said that a Buddhist friend of hers had said that whatever arises in the mind is like a gift. I thought this view was nuts because in Mahayana Buddhism we generally say that all actions of body, speech, and mind create karma. However, we shouldn't stress out about a quick flash of frustration with someone or a fleeting moment of attachment when we see some new product we want to buy. This kind of experience can actually be like a wake-up bell. Frustration can show us that we lack patience, and greed can show us that we are unaware of the suffering of attachment. Nghe đây, thầy muốn nói về điều quan trọng về nghiệp, tức là karma. Trong một lớp tâm lý học vài năm trước đây, có một vị giáo sư, không phải là một Phật tử, ông nói rằng một người bạn Phật tử của bà đã nói rằng bất cứ cái gì xuất hiện trong tâm giống như là một món quà. Thầy nghĩ quan niệm này quả là cùng, bởi vì trong Phật giáo Đại thừa chúng ta thường nói rằng tất cả hành vi của thân, của khẩu và của ý đều tạo ra nghiệp. Tuy nhiên chúng ta không nên khẩn trương về sự về những tia thất vọng với một ai đó, hay là một cơn tham về một món đồ nào đó, tham muốn về một món đồ nào đó mới mà chúng ta thật sự muốn mua. Loại kinh nghiệm này thật sự có thể như là tiếng chuông để đánh thức cảnh giác chúng ta. Nỗi thất vọng có thể cho thấy rằng chúng ta thiếu sự kiên nhẫn, và sự tham lam có thể cho thấy rằng chúng ta không ý thức về sự đau khổ của sự mong cầu và chấp trước. These kinds of thoughts can therefore guide us in our study and practice of the Buddhist teachings. Of course, we don't know exactly where the line is between a mere wake-up call that shows us what we need to learn and a thought that actually creates more karma. The point is, we shouldn't stress about the small things. We should just watch our minds, try to be aware of what comes up in our minds, and study and practice the Dharma, and apply the Dharma to each moment of our lives. As we learn to do this, the mind is naturally transformed from one that wallows in ignorance to one that consistently shines with the light of wisdom and compassion. It just takes time and effort. Những ý tưởng này có thể đưa chúng ta tới việc nghiên cứu, học tập và thực hành những lời dạy của Đức Phật. Dĩ nhiên, chúng ta không biết chính xác vị trí của lần ranh với sự đánh thức thuần cho thấy những gì mà chúng ta cần phải học, và ý tưởng mà nó thực sự tạo ra nhiều việc hơn. Vấn đề là chúng ta không nên để ý những điều nhỏ nhặt. Chúng ta chỉ nên theo dõi tâm ý của mình, cố gắng để ý đến những gì xuất hiện trong tâm ý của mình, nghiên cứu, học hỏi và thực hành Phật pháp, và áp dụng Phật pháp trong từng khoảnh khắc đời sống hàng ngày của chúng ta. Khi chúng ta tập làm theo cách này, thì tâm trí của chúng ta sẽ được chuyển hóa một cách tự nhiên từ sự đắm chìm trong vòng vô minh, si mê
hành cho sự tỏa sáng của ánh sáng trí tuệ và từ bi, chỉ cần có thời gian và sự tinh tấn. Diligence essentially means to consistently put our effort into learning and practicing the Dharma. Through diligence, we persevere through difficult times and never give up on cultivating the qualities of enlightenment. Diligence comes from confidence in the path laid out for us by the Buddha and the unwavering commitment to overcome all our ignorance and to help others overcome their ignorance for the benefit of all sentient beings. It's said that we should practice like our hair is on fire. If your hair were on fire, would you immediately put out the fire or sit down to watch your favorite TV show first? The answer is obvious. Later in the Lotus Sutra, the Buddha asks, "All the world is a burning house, so why do we want to stay in it?" Actually, it's the mind that is on fire, not the world. Diligence is our intelligence, telling us what we need to put our effort into, putting out the fire of ignorance. Tinh tấn là sự cố gắng, trên cơ bản có nghĩa là sự nỗ lực liên tục, học hỏi và thực hành Phật Pháp. Xuyên qua sự tinh tấn, chúng ta kiên trì trải qua những giai đoạn khó khăn và không bao giờ từ bỏ việc rèn luyện những phẩm chất của sự giác ngộ. Siêng năng tinh tấn đến từ lòng tin vào con đường mà Đức Phật đã đề ra và cam kết không di chuyển vượt qua tất cả sự si mê vô minh của chúng ta và giúp người khác vượt qua sự vô minh của họ. Vì lợi ích của tất cả muôn loài chúng sanh, người ta cho rằng chúng ta nên rèn luyện như là lửa đang cháy trên đầu này. Nếu lửa cháy trên đầu, việc đầu tiên mà bạn cần phải làm ngay lập tức là dập tắt ngọn lửa đang hay là đang ngồi xem chương trình truyền hình mà bạn yêu thích. Câu trả lời là quá hiển nhiên và rõ ràng. Sau này, trong kinh Pháp Hoa, Đức Phật nó hỏi toàn thế giới là một ngôi nhà đang cháy, vậy tại sao chúng ta lại muốn ở trong đó? Trên thực tế, đó là cái tâm tư của đang cháy của chúng ta, chứ không phải là thế giới bên ngoài. Siêng năng tinh tấn là trí thông minh, giúp cho chúng ta biết những gì chúng ta cần phải đặt nỗ lực của mình vào và để dập tắt ngọn lửa của sự vô minh trong tâm thức của chúng ta. Concentration refers to formal Dharma practice. I bet all of us on a regular basis, while chanting a sutra or repeating the name of Amitabha Buddha, notice that our minds wander to other things. We start thinking about school and work for the coming week, or we get lost in the memory of an argument we had a year ago. Sometimes when we're out driving, we space out and end up on autopilot. Maybe you wanted to go for ice cream, but you end up at work on a Saturday morning because you weren't paying attention. Concentration helps our practice be as fruitful as it can be. While absent-mindedly repeating the name of Amitabha Buddha is better than not practicing at all, practicing with all our attention focused in the right direction will ensure we achieve our goal. Just as when we're driving, if we focus on our destination when practicing the Dharma, we will achieve rebirth in the Pure Land and ultimately full Buddhahood. Thiền định của được tâm được định là đề cập đến sự thực hành chính yếu của Pháp. Thầy đã cùng với tất cả chúng ta thường xuyên trong khi tụng kinh hay trì niệm danh hiệu của Đức Phật A Di Đà thì thấy rằng tâm của chúng ta thường bị lang thang với những câu chuyện khác. Chúng ta bắt đầu suy nghĩ những chuyện trường học, việc làm, cuộc tới hay là chúng ta đánh mất trí nhớ về chuyện cãi cọ đã xảy ra cách đây 1 năm trước. Đôi khi chúng ta đang lấy xe chở ông, chúng ta cộng ra rồi giao cho ô tô bên đó rồi chạy lấy. Có lẽ bạn muốn yên kem nhưng cuối cùng bạn lại tới một nơi làm việc vào buổi sáng thứ Bảy bởi vì bạn đã không có sự tỉnh thức. Định tâm giúp chúng ta thực hành có hiệu quả. Một khi có thể trong lúc thực hiện khi trì niệm danh hiệu Đức Phật A Di Đà thì vẫn còn tốt hơn là không làm gì cả. Thực hành với tất cả sự chú tâm ở đúng chiều hướng sẽ bảo đảm cho chúng ta đạt được mục tiêu của mình. Cũng như khi lái xe, nếu chúng ta tập trung nhắm đến một điểm tới thì khi thực hành Phật Pháp, chúng ta cũng sẽ đạt được sự vãng sanh và khỏi tịnh độ và Phật quả tối thượng. Wisdom in the Mahayana traditions is complicated. Wisdom refers to direct insight into the teachings on emptiness I discussed last time. In a nutshell, emptiness says that all compounded things are ultimately merely temporary, constantly changing in each moment, and therefore like a mirage. Wisdom is not a mere intellectual understanding of the philosophy of emptiness, but to live a deep and abiding knowing of emptiness in each moment. This deep and abiding knowing expresses itself as equanimity in all things.
Whatever arises, the mind of one who is wise is unmoved. It experiences neither attachment nor aversion, and so greed, hate, anger, and so on do not arise. Trí tuệ trong truyền thống Phật giáo Đại thừa rất phức tạp. Trí tuệ là đề cập đến cái nhìn thấu suốt, sâu sắc, trực tiếp vào những giáo lý về tánh không mà thầy đã giảng từ trước. Trong phần cốt lõi, tánh không cho rằng tất cả những thứ do nhân duyên tạo thành, đến kỳ cùng chỉ là tạm thời, tức là vô thường, luôn luôn thay đổi trong từng thời điểm. Vì vậy, giống như là một mộng huyễn ảo ảnh, trí tuệ không chỉ là sự hiểu biết và của ý thức về triết lý tánh không, mà là để sống trong trạng thái hiểu biết sâu sắc và vĩnh cửu của tánh không trong từng khoảnh khắc. Sự hiểu biết thâm sâu và vĩnh viễn này thể hiện bản thân nó qua sự bình đẳng, tức là tâm xả, tức là an lạc trong bất cứ trạng huống nào. Bất cứ điều gì phát sinh tâm trí của một vật tiến giác như bất động, không trải qua sự chấp trước hay hận thù nào, và cũng không khởi niệm tham lam, thù ghét, sân hận nào, vân vân. Now, we do occasionally read about the Bodhisattva of compassion, Quan Đam Bồ Tát, for example, weeping with compassion for the suffering of sentient beings. How do we reconcile the wisdom of an enlightened being with images of them crying? Because this is a literary device used to impress upon us how deeply committed enlightened beings are to our salvation from the cycle of dissatisfaction and suffering. They don't actually ever feel overwhelmed. Giờ đây, đôi khi chúng ta đọc về lòng từ bi, ví dụ như Đức Quán Tâm Bồ Tát chẳng hạn, Ngài mang lòng từ bi, thương yêu đến thương khóc cho nỗi đau khổ của chúng sanh. Làm thế nào mà chúng ta có thể kết hợp trí tuệ của một bậc giác ngộ với hình ảnh của Ngài khi thương yêu? Bởi vì đây là một hình thức văn hóa dùng để tạo ấn tượng cho chúng ta về trải nghiệm sâu xa của một bậc trí giác trong sự cứu độ chúng sanh thoát khỏi vòng luân hồi đau khổ và bất hợp lý. Quý Ngài không bao giờ cảm thấy nản lòng. Next, the Buddha spoke of what the sutra calls the four merits. A stream enterer has entered the stream of the Noble Eightfold Path. A stream enterer has unwavering confidence in the Buddha, the Dharma, and the Sangha, and has developed an intuitive understanding of the Dharma beyond a merely intellectual grasp of the teachings. They have also given up the mental formation or volitions that cause rebirth in the realms of hell beings, hungry ghosts, and animals. These are the three lower realms. It's said that they will live no more than 7 more lives as a human before enlightenment. A once returner is different in that they have only 1 more life as a human and have even weaker sensual desire, delusion, and hatred. Tiếp đến, Đức Phật nói về những gì mà kinh điển này gọi là tứ hành hay là tứ thánh quả. Thánh quả nhập lưu, tức là thánh quả thứ nhất là tu đà hoàng, là bước vào dòng của bát chánh đạo. Bát chánh đạo là trong tứ diệu đế. Thánh quả nhập lưu là cái lòng tin vững chắc đối với Phật, Pháp và Tăng, và đã phát triển sự hiểu biết qua trực giác về Phật Pháp, vượt quá sự hiểu biết tri thức về các giáo lý. Họ cũng loại trừ được sự hình thành của tâm linh và các khuynh hướng gây ra sự tái sinh trong các cõi của địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh. Người ta nói rằng họ sẽ sống không quá 7 đời người nữa trước khi đạt đến giác ngộ. Và thánh quả thứ nhất nhắc lại tức là tư đà, tức là thánh quả thứ hai thì lại khác, là họ chỉ có thêm một đời người nữa và ít có sự tham dục hay là sân hận hay là si mê. A non-returner has let go of sensual desire and ill will and will not return as a human, but only 1 or more times as a heavenly being before enlightenment. An arahat has given up all desire for material or immaterial rebirth, conceit, restlessness, and all ignorance. In the Theravada tradition, this is the end of the path. One has escaped the cycle of rebirth in samsara, the realms of suffering. That is, one has gained individual liberation. But in Mahayana Buddhism, one might rest as an arahat for some time after death, but then they will be awoken by the Buddha, who will tell them they are not yet finished with the path. They then return to practice the Bodhisattva path, the Mahayana. Thánh quả Bậc Lai tức là A-la-hán, tức là thánh quả thứ 3, buông bỏ tất cả mọi dục vọng và ác ý, không trở lại làm người nữa, nhưng có một hay nhiều lần trên cõi trời trước khi đạt giác ngộ. Và thánh quả A-la-hán tức là thánh
thứ ba thứ tư là từ bỏ mọi thức uống tái sanh và khối sắc và khối vô sắc giới, ngã mạn và trạo thử và mọi vui. Trong truyền thống Phật giáo nguyên thủy, đây là đoạn cuối của lộ trình. Người ấy đã thoát khỏi vòng sinh tử luân hồi và là cõi giới của tức là cõi giới của sự đau khổ. Đó là người ấy đã đạt được sự giải thoát cá nhân. Nhưng trong đại Phật giáo và đại thừa, người ta có thể ngưng nghĩ như là bậc A La Hán, không thể ngưng nghĩ như là bậc A La Hán một thời gian sau khi chết. Nhưng sau đó họ sẽ trở lại, họ được đánh thức bởi Đức Phật. Ngài sẽ nói với họ biết rằng họ vẫn chưa kết thúc được con đường Phật đạo. Sau đó họ quay trở lại để thực hành con đường Bồ Tát của đại thừa Phật giáo. In the Mahayana, one who puts the well-being of others above their own is considered to be on a higher path. However, I recently ran across something interesting in a book from a Theravada teacher. He said that those who practice for their own benefit are higher than those who practice for the benefit of others, because when we look at the need to restrain our minds from greed, hatred, and so on, if we focus on training our own minds, we can be of greater benefit to others. If we talk about being on the path of great compassion, but haven't trained our own minds, even when we try to be of benefit to others, our ignorance will often mess up our effort to be of benefit. I have to say, I agree with this view. We shouldn't have any pride about being Mahayana practitioners if we haven't trained our own minds. Trong truyền thống đại thừa, người ta đặt sự an sinh của người khác lên trên sự an sinh của chính họ, chỉ coi là một lộ trình cao hơn. Tuy nhiên gần đây thầy đã tìm thấy một điều khá thú vị trong cuốn sách của một vị sư của Phật giáo Nguyên Thủy. Ngài cho rằng những người thực hành cho sự ích lợi của chính họ cao hơn là những người thực hành vì lợi ích cho người khác. Bởi vì khi chúng ta thấy sự cần thiết phải kiềm chế tâm trí của mình khỏi tham lam, sân hận và v.v. Nếu chúng ta tập trung vào việc rèn luyện tâm trí của chính mình, chúng ta có thể đem lại lợi ích lớn lao cho người khác. Nếu chúng ta nói về việc đi vào con đường từ bi lớn lao nhưng chưa rèn luyện được tâm trí của chính mình, ngay cả khi chúng ta cố gắng đem lại lợi ích cho người khác, thì sự không hiểu biết của chúng ta sẽ làm cho nỗ lực của mình lộn xộn hơn là để mang lại lợi ích. Thầy nói rằng thầy đồng ý với quan điểm này. Chúng ta không nên có niềm tự hào gì về việc người thực hành theo truyền thống đại thừa nếu chúng ta chưa rèn luyện xong tâm trí của chúng mình. In fact, we don't throw out any of the so-called lesser teachings. We're supposed to practice the teachings of individual liberation and then practice the bodhisattva path on top of that. For example, the vows that monks and nuns take are called vows of individual liberation, but because we take them with the motivation to train our minds so that we can benefit others, they become part of our Mahayana practice. We don't throw out the so-called lower teachings. We still need to practice them. In other words, there really isn't any such thing as a greater and lesser vehicle. As the Lotus Sutra teaches, all Buddhist paths ultimately lead to the same place. The highest or quickest path is the path to which the individual practitioner is best suited. Anyone who says or suggests that their Buddhism is better than someone else's hasn't learned the teachings well at all. Trên thực tế, chúng ta không gạt bỏ bất kỳ cái gì gọi là những giáo lý thấp kém hơn. Chúng ta cần phải thực hành các giáo lý giải thoát cho cá nhân trước, rồi thực hành con đường Bồ Tát lên trên đó. Chẳng hạn, lời thề nguyện của các vị tăng mà đi theo con đường gọi là thề nguyện giải thoát cho cá nhân. Nhưng vì chúng ta lấy đó làm động cơ để rèn luyện tâm trí của mình, thì chúng ta có thể đem lại lợi ích cho người khác. Họ trở thành một phần của sự thực hành Phật giáo đại thừa. Chúng ta không gạt bỏ cái gì gọi là giáo lý thấp kém hơn. Chúng ta vẫn cần phải thực hành chúng. Nói cách khác, thực hành không phải là thứ cổ xe lớn hay là cổ xe nhỏ. Trong kinh Pháp Hoa dạy, tất cả các con đường Phật giáo cuối cùng đều dẫn đến cùng một cứu cánh mục đích. Con đường cao nhất, nhanh nhất là con đường mà cá nhân người thực hành thấy thích hợp nhất. Bất cứ người nào nói hoặc gợi ý cho rằng giáo pháp của họ tốt hơn giáo pháp của người khác, thì có nghĩa rằng họ cũng đã không học được bao nhiêu trong giáo lý của Đức Phật cả. The Vajrayana, mostly exemplified by the Tibetan tradition, calls itself the quick path to enlightenment. This leads some to view it as intrinsically better than other paths, but this is a mistake. I've heard Tibetan teachers say that the Vajrayana is the quick path,
But then they also say that if it's practiced incorrectly, it's the quick path to rebirth in a hell realm. Even though, according to the Mahayana, the path of the Arahant is not complete, it's still a valid path. Better to be a good practitioner on the path to becoming an Arahant, training one's mind by restraining its tendency to chase after all it clings and grasps to, than to claim to be on the Bodhisattva path and justify indulging in ignorance as skillful means. Such Buddhists are definitely out there. I've met them. Kim Cương Thừa hầu hết những minh họa qua truyền thống của Phật giáo Tây Tạng. Họ là cho con đường nhanh nhất để giác ngộ. Điều này dẫn đến một số người cho rằng đó là sự tốt hơn các con đường khác. Nhưng đây là sự sai lầm. Thầy đã nghe những bậc thầy trong truyền thống Tây Tạng nói rằng Kim Cương Thừa là con đường nhanh chóng, nhưng rồi họ cũng nói thêm rằng nếu mà thực hành không đúng cách, đó là con đường nhanh chóng để tái sinh vào cõi địa ngục. Mặc dù theo Đại thừa, con đường A La Hán không được hoàn chỉnh, nhưng đó gọi là một con đường hợp lý. Tốt hơn là trở thành một hành giả giỏi trên con đường để trở thành A La Hán, rèn luyện tâm trí mình bằng cách kiềm chế cái hướng theo đuổi những sự bám víu và cố chấp, hơn là khẳng định mình là trang trên cái con đường Bồ Tát và biện minh cho sự thiếu hiểu biết của mình và cho đó là phương tiện thiện xảo. Những Phật tử như thế chắc chắn là có và thầy đã thấy mà. Often, people will ignore even the lay precepts against killing, stealing, lying, sexual misconduct, and indulging in intoxicants, particularly the precept against indulging in intoxicants, and justify it as the middle path. This is not what the Buddha meant by the middle path. The middle path is the path in between extreme asceticism and extreme indulgence. Avoiding intoxicants is not a form of extreme asceticism. According to the teachings, everything we think, say, and do leaves an impression on the mind. The classical way of putting this is to say that we plant seeds of karma that later ripen, and this karma accumulates. Sometimes that karma ripens quickly, such as when someone gets drunk or high and then accidentally kills someone or causes their own death. At the very least, we are imprinting upon the mind the tendency to seek happiness through clouding the mind with intoxicants. How can we learn to see clearly when we are clouding the mind? Thông thường người ta bỏ qua các giới của người cư sĩ về giết hại, trộm cắp, nói dối, tà dâm và đọa lạc những chất say độc. Đặc biệt là giới cấm vướng vào chất say độc hại và biện minh cho đó là con đường trung đạo. Đây không phải là điều mà Đức Phật đã dạy về trung đạo. Trung đạo là con đường trung dung giữa cực đoan khổ hạnh và cực đoan của sự lợi dụng. Tránh dùng chất say độc hại không phải là hình thức cực kỳ khổ hạnh. Theo giáo pháp, mọi điều mà chúng ta nghĩ, nói và làm đều ghi dấu ở trong tâm của chúng ta. Theo đó mà nói, chúng ta đã gieo trồng giống vô nghiệp, sau này sẽ trổ quả. Và các nghiệp này sẽ tích lũy. Đôi khi nghiệp này diễn ra một cách nhanh chóng, chẳng hạn như khi người nào đó say rượu, hay say thuốc mà vô tình giết chết ai, gây ra cái chết, chúng ta chính họ. Thì ít nhất chúng ta đã in dấu ấn vào tâm trí của mình trong khuynh hướng kiên trì lạc thú thông qua việc làm mơ mờ tâm trí bằng cách say. Làm thế nào để chúng ta có thể học cách nhìn thấy rõ rằng khi chúng ta đang bị mơ mờ trong tâm trí mình. Returning to the idea of there ultimately being one path, we could apply this view to other religious traditions as well. While Buddhism does reject the notion of a creator deity and the idea that we live one life on this earth, and then, if we have faith, we will be reborn for all eternity in heaven, practitioners on this theistic path with true humility, who learn to restrain their minds, and who try to be of benefit to others, are far better practitioners than Buddhists who claim to be practitioners of the Mahayana, but who continue to indulge their ignorance, arrogance, and hatred of others. Đó là ý tưởng tối thượng của họ về giác thực. Chúng ta cũng có thể áp dụng quan điểm này cho các truyền thống tôn giáo khác. Trong khi Phật giáo bác bỏ quan niệm về cuộc sống tạo hóa và ý tưởng cho rằng chúng ta sống một đời sống trên cái đất này, rồi sau đó nếu chúng ta có đức tin, chúng ta sẽ được tái sinh trên cõi thiên đường vĩnh cửu. Các hành giả trên con đường thần bí này với sự khiêm tốn thực sự và họ học kiểm soát tâm trí của họ, và những người cố làm lợi cho người khác là những người thực hành tốt hơn so với những người Phật tử tuyên bố mình là hành giả của Đại thừa mà lại cứ tiếp tục nuôi dưỡng sự vô minh, kiêu mạn và hận thù đối với kẻ khác.
The focus here is really on the truth that the Buddha taught the Dharma in different ways in order to be of the greatest benefit to beings in terms of the approach to practice that best suits them. The Dharma is all designed to help beings overcome ignorance, but due to the differing interests and proclivities of beings, the Buddha taught in different ways. This only gives the appearance of meaningful difference in the teachings or contradiction. In fact, all of the teachings help beings according to what they are ready to hear, but they lead beings to the same place, enlightenment. This approach is called skillful means. The Buddha here is foreshadowing this teaching, which appears in chapter 3 of the Lotus Sutra, a topic for a later talk. Trọng tâm ở đây chính thực chân lý mà Đức Phật đã chỉ dạy trong Phật pháp theo những cách khác nhằm mang lại lợi ích lớn nhất cho chúng sanh theo cách tiếp cận nào để thực hành một cách thích hợp nhất đối với họ. Phật pháp là tất cả được thiết lập để giúp cho chúng sanh vượt qua sự vô minh, nhưng vì sở thích và khuynh hướng khác nhau cho nên Đức Phật đã dạy theo những cách khác nhau. Điều này cho thấy sự khác biệt về ý nghĩa và sự mâu thuẫn trong giáo lý. Trên thực tế, tất cả những lời dạy đều giúp cho chúng sanh nương theo những gì mà họ sẵn lòng nghe. Nhưng những lời dạy này đều dẫn dắt chúng sanh đến cùng mục đích là sự giác ngộ. Cách tiếp cận này được gọi là phương tiện thiện xảo. Ở đây, Đức Phật đã báo hiệu rằng lời dạy này xuất hiện trong chương thứ 3 của kinh Pháp Hoa, một đề tài sau này thầy sẽ tiếp tục. The last chapter of the Sutra of Innumerable Meanings is called 10 Merits. In this chapter, the Bodhisattva Great Adornment says that just hearing this sutra brings great benefit, the benefit of quickly accomplishing Buddhahood. He goes on to ask where the sutra comes from, where it leaves for, and where it stays. The Buddha replies that the sutra comes from the abode of all the Buddhas, leaves for the aspiration of all the living to Buddhahood, and stays at the place where all the Bodhisattvas practice. In other words, this sutra is the teaching of all enlightened beings, inspires all who hear it to practice the Dharma until enlightenment, and whose teachings are perfectly manifested by the community of Bodhisattvas. It is the perfect expression of the Triple Gem. Chương cuối cùng của kinh Vô Lượng Nghĩa, chúng ta được về cái kinh Vô Lượng Nghĩa của Đức Phật, được gọi là Phật Công Đức. Trong chương này, Đại Trang Nghiêm Bồ Tát nói rằng chỉ lắng nghe kinh này cũng đủ mang lại lợi ích rất to lớn đến cái việc hoàn thành nhanh chóng Phật đạo. Ngài tiếp tục hỏi Đức Phật, kinh điển này xuất phát từ nơi đâu, để lại ở nơi đâu và ở lại nơi đâu? Đức Phật trả lời rằng kinh này xuất phát từ nơi trú xứ của tất cả các vị Phật, để lại vì ước vọng của chúng sanh hoàn thành Phật đạo và tồn tại ở những nơi thực hành của tất cả các vị Bồ Tát. Nói cách khác, bộ kinh này là sự giảng dạy của tất cả các bậc giác ngộ, tức là Phật bảo, truyền cảm hứng cho tất cả những ai nghe kinh này để thực hành Phật pháp cho đến khi giác ngộ, đó là Phật pháp bảo. Và những lời dạy của bộ kinh này được biểu hiện một cách trọn vẹn bởi hạt Bồ Tát, tức là Tăng bảo, đó là biểu tượng một cách toàn cả về Tam bảo, Phật pháp và Tăng. The Buddha goes on to describe the ways in which the sutra leads beings to enlightenment. He says, first, this sutra makes the unawakened bodhisattva aspire to Buddhahood, makes a merciless one raise the mind of mercy, makes a homicidal one raise the mind of great compassion, makes a jealous one raise the mind of joy, makes an attached one raise the mind of detachment, makes a miserly one raise the mind of donation, makes an arrogant one raise the mind of keeping the commandments, makes an irascible one raise the mind of perseverance, makes an indolent one raise the mind of assiduity, makes a distracted one raise the mind of meditation, makes an ignorant one raise the mind of wisdom, makes one who lacks concern for saving others raise the mind of saving others, and so on. It inspires beings to learn and put into practice the Dharma. Đức Phật tiếp tục mô tả một cách Đức Phật tiếp tục mô tả cách mà kinh này hướng dẫn chúng sanh đạt đến sự giác ngộ. Ngài nói trước tiên kinh này làm cho các vị Bồ Tát chưa thức tỉnh mong muốn đạt được được Phật quả, làm cho tất cả những kẻ tàn nhẫn nâng cao tấm lòng thương xót, làm cho những kẻ giết người nâng cao tấm lòng từ bi vĩ đại, làm cho những kẻ ganh tị nâng cao tấm lòng hoan hỷ, làm cho những kẻ tham chấp nâng cao tấm lòng buông xả, làm cho những kẻ bổn sẽ nâng cao tấm lòng bố thí, làm cho những kẻ kiêu ngạo nâng cao tấm lòng giới hạnh, làm cho những kẻ nóng nảy nâng cao tấm lòng kiên trì, làm cho những kẻ lười biếng nâng cao tấm lòng siêng năng, làm cho những kẻ lơ đãng
nâng cao tấm lòng chăm chú, làm cho những kẻ ngu si nâng cao tấm lòng trí giác, làm cho những kẻ thờ ơ đến sự cứu giúp người khác, nâng cao tấm lòng cứu độ người khác, vân vân. Bộ kinh này thúc đẩy chúng sanh học hỏi và đem ra thực hành Phật pháp. The next part is a bit confusing, but it says that it is called the Sutra of Innumerable Meanings because from one law 100,000 meanings grow, like one seed from a plant eventually creating over generations 100,000 seeds. This means that one small part of the teaching of the sutra leads beings to learn more of the Dharma. If the Four Noble Truths catches your interest, it leads you to learn the Eightfold Path. Learning the Eightfold Path leads you to learn about the law of karma and rebirth and so on. Phần tiếp theo có một chút không được rõ ràng. Tuy nhiên, ở đây cho rằng quyển kinh này gọi là kinh vô lượng nghĩa, là từ một pháp sinh ra trăm ngàn ý nghĩa. Giống như một hạt giống từ một cây cho đến kỳ cùng thì tạo ra qua nhiều thế hệ, thành ra 100.000 hạt giống. Điều này có nghĩa là một phần nhỏ trong giáo pháp của kinh này dẫn dắt chúng sanh tiến sự học hỏi nhiều hơn về Phật pháp. Nếu Đức Diệu Đế có được sự quan tâm của bạn, nó dẫn bạn đến sự tìm học bát chánh đạo. Học bát chánh đạo dẫn bạn đến sự học hỏi về pháp vô nghiệp, nhân và quả và sự tái sinh luân hồi, vân vân. How is it then that there are people who read the Lotus Sutra, even the Sutra of Innumerable Meanings, and don't immediately become Buddhists and begin to practice? We know that all beings experience dissatisfaction and suffering, but not all beings see the cause of their own suffering, which is ignorance. I may have told this story before, but many years ago I was a new novice monk and had become very frustrated with my practice. I couldn't concentrate or focus at all when I tried to meditate. So I met with a Tibetan Lama and described my problem, and he said that most people go through life with their minds wandering here and there, never realizing they have a problem. He went on to say that because I could see the problem with my mind, jumping to this and that, chasing after happiness and ridiculous things, that I had finally entered the real practice. This gave me great relief. I slowly realized after this that my frustration at not being perfect in my practice was compounding the problem. So as I let go of that doubt and self-judgment, my practice improved. Vậy làm sao có những người đã đọc kinh Pháp Hoa, như cái kinh vô lượng nghĩa này mà không trở nên một người Phật tử để bắt đầu thành Phật pháp ngay? Chúng ta biết rằng tất cả chúng sanh đều trải qua sự không vừa ý, tức là bất lợi lòng và sự đau khổ. Nhưng không phải ai trong tất cả chúng sanh đều thấy được nguyên nhân của khổ đau ở nơi họ. Đó chính là sự vô minh. Có lẽ thầy đã kể câu chuyện này trước đây nhiều năm trước. Thầy là một tu sĩ có tập sự và cảm thấy rất nản lòng của sự thực hành của mình. Thầy không thể định tâm hoặc tập trung ngay khi cả thầy cố thiền định. Vì vậy thầy đã tìm gặp một vị Đạt Ma Thiên Tạng và nói đâu đề. Ngài nói rằng hầu hết mọi người đều trải qua cuộc sống mà tâm trí của họ lang thang đó đây, không bao giờ nhận ra họ đang có vấn đề. Ngài tiếp tục nói rằng bởi vì thầy có thể nhìn thấy vấn đề ở chính tâm trí của thầy, nó nhảy chìm đây đó, đeo đuổi theo hạnh phúc của những điều tốt đẹp, và rồi thì đó thầy đã bước vào sự thực hành thực sự. Điều này làm cho thầy cảm thấy nhẹ nhõm. Sau đó thầy đã từ từ nhận ra rằng sự thất vọng của thầy là sự không bòn ngạo trong khi thực hành đã làm cho vấn đề càng thêm phức tạp. Vì vậy thầy buông xả sự nghi ngờ và tự đánh giá nó, và từ đó sự thực hành của thầy mới được cải tiến. There are, of course, people who never come into contact with the Dharma. Even in modern America, I've met people who have never heard of the Buddha. Then there are people who have heard of the Buddha and think Buddhists practice meditation, but they have no interest in pursuing it themselves. Then there are people who come into contact with the Dharma, who maybe speak with a Buddhist about the teachings or who hear a Dharma talk or two, but who aren't yet ready to learn and practice it. So if you introduce the Dharma to a friend or family member and they aren't interested, that's fine. People will take up the study and practice of the Dharma when they're ready. If someone hears something of the Dharma, then a seed has been planted that will eventually blossom. Cố nhiên có những người không bao giờ tiếp cận với Phật pháp. Ngay cả ở nước Mỹ hiện nay, thầy đã gặp những người chưa bao giờ nghe nói đến Đức Phật. Có những người đã nghe nói về Đức Phật và suy nghĩ về thiền Phật giáo, nhưng họ không có hứng thú theo đuổi nó. Có người đã tiếp xúc với Phật pháp, có thể họ nói chuyện với một người Phật tử nào về giáo lý hoặc là về nghe nói một hai lần về pháp thoại, nhưng vẫn chưa sẵn sàng để học và thực hành Phật pháp. Vì vậy nếu bạn có giới thiệu Phật pháp với những người bạn
thành viên trong gia đình của mình mà thấy họ không mấy quan tâm, điều này cũng không sao. Người ta sẽ tìm học và thực hành Phật pháp khi họ đã sẵn sàng. Nếu ai có nghe được một điều gì về Phật pháp thì đây là một hạt giống tự nhiên sẽ được gieo trồng rồi sẽ nở hoa. Years ago, before I became a monk, in fact, I think I was still an undergrad, I was asked to give a short talk and do some chanting for an anthropology class at Illinois State University. I chanted some of the Lotus Sutra, said a few words about the Four Noble Truths, and then answered questions. Perhaps 2 years later, I was out for a walk on campus at night when another student who was maybe a little drunk stopped and asked if I had spoken in his class a couple of years before. I was surprised he remembered, and then he said that day had left an impression on him. Những năm trước đây, trước khi thầy mới trở thành một người tu sĩ, trên thực tế thầy vẫn chưa đủ trình độ. Thầy được yêu cầu với nói một câu chuyện ngắn và tụng một bài câu kinh cho một lớp học nhân tiếng học ở tại đại học Illinois. Thầy đã tụng một đoạn kinh Pháp Hoa nói về tứ diệu đế và rồi trả lời một số câu hỏi. Có lẽ khoảng 2 năm sau đó, 3 năm sau đó, thầy đang đi trong khu đại học và ban đêm thì có một sinh viên có lẽ hơi say một chút để chặn thầy lại và hỏi: có phải thầy đã từng nói câu chuyện trong lớp học 3 năm trước đây hay không? Thầy rất đổi ngạc nhiên khi anh ấy mới nhớ ra thầy, và sau đó anh nói rằng ngày đó để lại cho anh một ấn tượng rất là sâu đậm. So the best approach to being a Buddhist in a sea of non-Buddhists, as is the case here in America, is to present the Dharma when there is an opportunity without pressuring anyone to practice. It's also to be generous, ethical, and patient in our own conduct. When others see, for example, that we respond to anger with patience and abuse with kindness, when they're ready, they may begin to ask how we are able to respond to such suffering this way. It may be at that time that they will take up the practice of the Dharma for themselves. Vì vậy, cách tiếp cận tốt nhất để trở thành một Phật tử trong những cả mênh mông của những người không phải là Phật tử, như trường hợp ở đây trên đất nước Hoa Kỳ, là chúng ta đã trình bày Phật pháp khi có cơ hội, nhưng không ép bất cứ một ai thực hành Phật pháp. Chúng ta cũng cần phải tỏ ra có tấm lòng rộng mở, tinh thần đạo đức và sự kiên nhẫn trong hành vi của mình. Ví dụ như khi có những người khác thấy chúng ta đáp lại cơn giận dữ bằng lòng kiên nhẫn và sự bảo hành bằng tấm lòng nhân ái. Một khi họ đã sẵn sàng thì họ có thể bắt đầu đặt câu hỏi và làm thế nào mà chúng ta có thể đáp ứng lại những sự đau khổ khó chịu được như vậy. Có lẽ vào thời điểm đó họ sẽ bắt đầu thực hành Phật pháp cho chính họ. You see, eventually, the mind grows weary of all the dissatisfaction and suffering, all the dukkha it experiences. On perhaps some unconscious level, we see that our normal way of reacting to pain and frustration isn't working. We might even have an inkling that we create our own dissatisfaction and suffering ourselves through our actions of body, speech, and mind. That's when we begin to look for a way out. Như bạn thấy, cuối cùng tâm trí chúng ta trở nên mỏi mỏi tất cả những sự không hài lòng và sự đau khổ. Tất cả đều là khổ và dukkha trong giáo pháp của Đức Phật, là những sự thể hiện trực tiếp. Có lẽ trên một mức độ nào đó của tâm vô thức, chúng ta thấy rằng cách thông thường mà chúng ta cảm ứng với sự rất khổ đau và nỗi thất vọng không được hữu hiệu. Chúng ta thậm chí có thể hiểu được rằng chúng ta đã tạo ra sự không hài lòng và đau khổ cho chính mình thông qua những hành vi của việc làm, của lời nói và của tâm ý của mình. Chính là lúc mà chúng ta bắt đầu đi tìm lối giải thoát. Many people have tried drugs and alcohol to dull the pain, only to find they have made matters worse. Even more people hide in entertainment or collecting things to fill themselves up. Have you ever heard of shopping therapy? We do experience some pleasure when we get something new, but that happiness doesn't last. So, as many of you have heard me say again and again, we are really no different from an alcoholic or drug addict. We're all looking for that next hit of happiness. The only difference is that our addictions are more socially acceptable: sex, money, fame, power, and the like. Nhiều người đã thử dùng ma túy và rượu để làm giảm cơn đau, chỉ là để thấy rằng họ đã làm cho vấn đề trở nên tồi tệ hơn. Nhưng có nhiều người vùi đầu trong các cuộc giải trí và thu mặc một thứ để lấp cho đầy cuộc sống. Bạn từng nghe về lối trị liệu đi mua sắm hay chưa? Chúng ta cảm thấy vui khi có được một cái món đồ gì mới,
nhưng niềm hạnh phúc đó không được lâu dài. Vì vậy, nhiều bạn đã nghe thầy nói đi đó là chúng ta thực sự không khác gì một người nghiện rượu hay là say ma túy. Tất cả chúng ta đều đã đi tìm kiếm một niềm vui hay một hạnh phúc tiếp liền như vậy. Sự khác biệt duy nhất là những nghiện ngập của chúng ta thì đã được xã hội chấp nhận hơn, như là tình dục, tiền bạc, danh vọng, quyền lợi và vân vân. In a sense, then, if we're inspired in our practice of the Dharma by the Sutra, and others are inspired to learn about the Buddha's teachings because of our practice, then the Sutra of Innumerable Meanings has inspired them too. In this way, the Sutra is correct in that it brings beings to the Dharma. Theo một nghĩa nào đó, nếu chúng ta có được sự cảm hứng trong việc thực hành Phật Pháp qua bộ kinh này, và những người khác được truyền cảm hứng để tìm hiểu về giáo lý của Đức Phật, do từ sự thực hành của chúng ta theo kinh vô lượng nghĩa đã truyền cảm hứng cho họ. Bằng cách này, kinh điển chính là mang cảm hứng lại cho tất cả chúng sanh. So thank you very much for listening, and thank you as always to Nhật Quốc for translating for us today. Thank you. So please rise.